Bellalita, đôi mắt đã nhuốm màu thời gian của cán bộ lướt trên tờ giấy qua trong kính dày, rồi dần quan sát cô gái trẻ đang ngồi đối diện. Làn da trắng mịn, đôi má ửng hồng, tất cả toát lên một sức sống căng tràn, một sự hoàn hảo, trái ngược hoàn toàn với khung cảnh nơi đây. Thế nhưng, vẻ mặt tái nhợt và đôi mắt đầy hoảng loạn của cô lại nói lên một sự thật khác. Chiếc ghế cô đang ngồi và nơi cô sắp phải đến, chẳng dễ chịu chút nào. Bất kỳ ai nhìn thấy cô cũng phải thừa nhận, cô sinh ra là để bước chân vào thế giới hào nhoáng của giới giải trí. Nhưng số phận trớ trêu lại dẫn cô đến một ngã rẽ hoàn toàn khác. Cô đã phạm tội gì? Ông ta không phải là người tìm kiếm tài năng hay đặc vụ săn ngôi sao. Phục công quyền càng xác định rõ vị thế của ông ta ở nơi này. Tàng trữ ma túy. Loại gì? Dùng cho cá nhân hay để buôn bán? Trong khi cô gái chỉ dám ngước nhìn ông ta một cách sợ hãi, người cán bộ kia đáp lại bằng một giọng điệu trung lập. Vô hồn, ông ta đã xử lý hàng trăm trường hợp tương tự rồi. Chỉ cần cô không bật khóc rồi nài nỉ, cầu xin tôi vô tội, ông ta sẽ không phải tốn thời gian an ủi. Là, methamphetamine ấy. Nhưng mà, ông lắc đầu, dáng vẻ của một người kỷ luật đã quá mệt mỏi, kiệt sức trước vô số những trường hợp giống như cô. Giới trẻ bây giờ vẫn chưa thôi tin rằng oxy có thể khiến chúng đẹp hơn hay có làn da trắng hơn sao? Cô định để bị lừa bao nhiêu lần nữa? Ông ta nhìn cô qua cặp kính, như để xác nhận niềm tin rằng ma túy chẳng bao giờ cải thiện được nhan sắc. Cô đã xinh đẹp sẵn rồi, còn đâm đầu vào ma túy để làm gì nữa? Không phải là nữ tù nhân đầu tiên ông ta thấy sa vào ma túy vì những lời hứa hão huyền về việc chúng sẽ làm nhuận sắc. Đã bị bắt lần nào chưa? Chưa à? Rồi cô sẽ lãng phí thời gian, lãng phí tương lai, có đáng không? Giờ nghe chẳng khác gì một cố vấn đang bị thất vọng, hay đúng hơn là ông ta chỉ đang mắng mỏ cô. Cô có hút thuốc không? Bellalita lắc đầu, người đàn ông trước mặt cô chỉ là một cán bộ không phải luật sư. Ông ta không ở đây để giúp đỡ ai, chỉ để sàng lọc từng tù nhân trước khi tống họ vào nhà giam. Có ai đang chờ bên ngoài không? Bạn trai, chồng, con cái, cha mẹ, anh chị em. Tôi có bạn trai, chúng tôi chưa kết hôn. Mẹ tôi mất khi tôi còn nhỏ, cha tôi cũng đã qua đời năm ngoái. Cô trả lời một cách chân thật, không phải vì vẫn còn đau đớn về một cuộc sống chưa kịp trọn vẹn, mà bằng một giọng điệu dồn nén gượng gạo. Có ai đang chờ bên ngoài không? Câu hỏi tưởng chừng vô thưởng vô phạt, nhưng cô phải nén câu trả lời thật sâu trong tim, tự an ủi mình bằng niềm hy vọng mong manh rằng mọi chuyện rồi sẽ ổn. Đàn ông không chờ đâu, tin tôi đi, tôi là đàn ông, tôi hiểu mà, đặc biệt là với cái tội danh ma túy. Trời ạ, cán bộ nói như một kẻ đã quá quen thuộc với con đường phía trước của cô. Thấy cô không phản ứng gì, ông ta càng nhấn mạnh, nghe này, bản án sẽ không dài đâu, lần đầu phạm tội, lại biết nhận tội, 15 tháng, nếu hắn yêu cô, hắn sẽ chờ. Vâng, cảm ơn ông. Bell hít sâu một hơi, tự nhủ mọi chuyện rồi sẽ ổn. Cô không hề nghi ngờ rằng bạn trai sẽ liên hệ luật sư, kháng cáo, tuyên bố cô vô tội và thực hiện lời hứa đưa cô ra khỏi đây. Dù sâu thẳm trong lòng, sự nghi ngờ và lo âu vẫn bủa vây, nhưng cô chẳng còn lựa chọn nào khác ngoài việc tin tưởng anh ta. Cô có thể đi rồi, đừng quên lấy gối, chăn, xà phòng, kem đánh răng và khăn giấy. Cô có thể mua thêm đồ trong trại giam. Cán bộ ra hiệu, khéo léo nhận thấy những giọt nước mắt đang lăn dài trên má cô. Có lẽ ông ta không muốn mất thời gian an ủi, hoặc đơn giản là đã hoàn thành nhiệm vụ sàng lọc. Bell đứng dậy, tiếng ghế ken két kéo lê trên sàn, cơ thể mảnh mai của cô lọt thỏm trong bộ đồng phục tù nhân màu xanh lá xỉn, rộng thùng thình. Đây là thứ cô phải mặc trong 1-2 tháng, hoặc lâu hơn, tùy thuộc vào khả năng của vị luật sư mà bạn trai cô, kẻ khẳng định chắc như đinh đóng cột rằng sẽ đưa cô ra ngoài. Tất nhiên, anh ta sẽ chẳng bao giờ phải lâm vào cảnh như cô. Khoảng 1 tuần trước, trong một hộp đêm chật ních người, bầu không khí không chỉ sôi động mà còn gần như hỗn loạn. Không chỉ có rượu, mà còn có cả ma túy kích thích cảm xúc. Chẳng ai đủ tỉnh táo để ngăn chặn điều gì, ngay cả chủ hộp đêm cũng làm ngơ. Đặc biệt là mùi thơm ngọt ngào từ những điếu thuốc lá điện tử đặc biệt, lan tỏa khắp nơi. Mọi người phả khói qua mũi và miệng, chia sẻ thứ nicotine thụ động với những người xung quanh. Bell không xa lạ gì với quán bar hay hộp đêm. Cô từng đi chơi với bạn bè, giống như nhiều người trong giới của cô, từ thời đại học. Cô hiếm khi từ chối một lời mời đi chơi đêm. Tuy nhiên, lần tới câu lạc bộ bí mật này ở khu Thangela đã thay đổi hoàn toàn quan điểm của cô. Khách hàng ở đây toàn là con cái giới thượng lưu, con nhà chính trị gia, những người thừa kế đế chế kinh doanh, cả diễn viên, người nổi tiếng mà cô từng thấy trên TV. Người ở đây có thể tham gia vào những hoạt động bất hợp pháp mà chẳng bao giờ phải lo về hậu của pháp lý. Cô liếc nhìn bạn trai đang ngồi bên cạnh, nhưng anh ta có vẻ xa cách. Anh ta đang mải mê trò chuyện về tiền nào với bạn bè, một tay cầm thuốc lá điện tử, tay kia cầm ly rượu. Tap là con trai duy nhất của một chính trị gia đảng cầm quyền, không được lòng dân cho lắm. Nhưng bằng cách giữ lòng trung thành, gia đình anh ta vẫn hưởng một cuộc sống thoải mái, nhờ đặc quyền được ban phát. Sự thoải mái đó cũng mở rộng đến Lalita. Cô chọn làm ngơ trước những chỉ trích về chính phủ, chỉ tập trung vào những gì cô nhận được từ bạn trai, sự quan tâm và một lối sống xa hoa. Đôi khi Lalita không đồng tình với hành động của Tap và cố gắng cảnh báo. Nếu anh ta không nghe, cô sẽ phớt lờ. Cho đến khi, cảnh sát, Lalita nhớ rất rõ khoảnh khắc hỗn loạn bùng nổ. Trước khi mọi người kịp phản ứng, tiếng la hét và ly vỡ loảng xoảng vang lên. Đèn trong câu lạc bộ bật sáng, làm lóa mắt những kẻ đã quen với bóng tối. Chẳng ai ngờ cảnh sát lại dám đột kích vào hang cọp, nơi chỉ dành cho những cá nhân đặc biệt. Tại sao nơi này lại để cảnh sát vào dễ dàng đến vậy?
Tắc ném thuốc lá điện tử xuống đất và lao đến bên cô, run rẩy như sợ bị bắt quả tang. Một điều nữa về Tắc, là con trai duy nhất, anh ta gần như bị cha kiểm soát hoàn toàn. Dù đôi khi anh ta có lệch lạc, nhưng anh ta luôn hành động thận trọng để không gây rắc rối cho cha mình, một chính trị gia của công chúng. Lần này cũng vậy, ít nhất 10 cảnh sát xông vào, chia thành đội nam và nữ để khám xét. Một số khách nhanh chóng bị đưa sang một bên, trong khi những người khác la hét về quyền lợi, thứ bị các viên chức phớt lờ. Trên một số bàn, có những đống bột ma túy lẫn với ly rượu và thuốc lá điện tử vương vãi khắp nơi, chẳng thuộc về ai. Xin lỗi, chúng tôi cần khám xét cô. Lalita đồng ý, khi nữ cảnh sát bắt đầu khám người, tay lướt qua cơ thể cô. Cô trong sạch, cô chẳng làm gì sai ngoài việc uống rượu. Cô chưa bao giờ đụng đến thuốc lá điện tử. Cô liếc nhìn Tắp, người đang bị một cảnh sát mặc thường phục khám xét. Mặt anh tái nhợt, gần như phát sốt, trông sấy khướt nhưng vẫn đứng vững. Tuy nhiên, Lalita phải chuyển sự chú ý về phía mình, khi tay nữ cảnh sát di chuyển đến eo cô. Một vật thể tròn, nhô ra trong túi quần jean vải lanh của cô. Viên chức lập tức lấy nó ra. Đó là một gói bột tinh thể trắng, không thể nhầm lẫn, methamphetamine. Tim cô như trùng xuống. Theo bộ luật hình sự về tội tàng trữ ma túy, ngay cả khi không có bằng chứng sử dụng hay ý định buôn bán, cơ hội thắng kiện của cô vẫn rất thấp. Lượng methamphetamine được tìm thấy vượt quá giới hạn cho phép. Sau cuộc đột kích, hơn 20 khách hàng bị đưa về đồn. Tất nhiên, Lalita là một trong số đó, bị buộc tội tàng trữ ma túy với số lượng không được hưởng án treo. Dù cô khăng khăng mình vô tội, rằng ma túy không phải của cô và cô không biết nó từ đâu ra, tình thế vẫn rất tệ. Tuy nhiên, 100% những kẻ bị bắt dù dùng hay buôn thuốc đều phủ nhận bằng cùng một câu. Đối mặt với lời nói và bằng chứng, cảnh sát chọn tin vào thứ sau. Còn Tắc, anh ấy không đến sao? Lalita hỏi, nhìn qua vài vị luật sư mà Tắc đã gửi đến giúp cô ngay sau khi bị bắt. Sau khi bị tách khỏi những người khác, Lalita không thể liên lạc với ai hay dùng điện thoại. Lần cuối cô thấy bạn trai là khi anh ta nhìn cô với vẻ sốc, không thể xử lý tình huống. Trước khi cô kịp nói gì, anh ta đã bị đưa đi. Anh Tắc chưa bị buộc tội gì, anh ấy đang nghỉ ngơi ở nhà. Câu trả lời của luật sư khiến tinh thần cô suy sụp. Cô quá sốc đến mức khó tin rằng mình đang phải đối mặt với thứ mà cô chưa từng tưởng tượng. Chỉ riêng việc bị khám xét và phát hiện có ma túy đã đủ tệ, đủ để cô muốn có ai đó bên cạnh. Cô thậm chí không dám nghĩ đến việc sẽ tệ thế nào nếu cha mẹ cô còn sống và biết con gái mình bị bắt vì ma túy. Đừng lo, anh Tắc không thể đến vì tình hình đang khá hỗn loạn. Các phóng viên vây kín đồn và tin tức về vụ đột kích hộp đen toàn người nổi tiếng, con cháu chính trị gia đã lan truyền. Một số bị bắt với ma túy, anh ấy sợ nếu đến, anh ấy sẽ bị kéo vào tiêu đề và gây tổn hại cho gia đình. Mắt Lalita nóng rát, tay đổ mồ hôi. Cô chưa chợp mắt chút nào được kể từ khi bị bắt. Dù biết nhiều giờ đã trôi qua, cô không chắc bên ngoài là ngày hay đêm, hay khi nào cô sẽ được thả. Điều cô biết là người đàn ông tuyên bố yêu cô, người cô đã bên cạnh bao năm, không muốn dính dáng đến rắc rối. Vì cha anh ta là chính trị gia, thế mà, anh ta vẫn chưa liên lạc, thậm chí một tin nhắn cũng không. Để tôi giải thích, luật sư bắt đầu. Với lượng ma túy vượt quá giới hạn, cảnh sát có thể buộc tội cô buôn bán quy mô nhỏ. Dù tài khoản ngân hàng của cô không có giao dịch đáng ngờ, điều đó cũng không giúp miễn tội cho cô. Cô vẫn có thể đối mặt với hình phạt nặng hơn. Nhưng tôi chưa bao giờ đụng đến ma túy, tôi chưa bao giờ dùng. Lalita phản kháng. Điều này có thể giúp giảm án, luật sư nói một cách dửng dưng. Vì đây là lần đầu phạm tội, ngay cả khi vào tù, cũng sẽ không lâu. Ông ta nói với vẻ dễ dàng như đang giải thích cách đăng ký cho con vào trường, tự tin rằng mọi chuyện sẽ ổn và sẽ có người đến đón cô. Nhưng với Lalita, hai chữ nhà tù như một cú giáng mạnh, khiến cả thế giới quanh cô chao đảo. Cổ họng nghẹn ứ như có vật gì chặn lại, đôi môi khô khốc, không thể thốt nên lời. Tôi lặp lại, nếu cô chống án, cơ hội thắng của cô dưới 50%, và nếu thua, hình phạt sẽ nghiêm khắc hơn. Tôi đề nghị cô suy nghĩ kỹ, nhưng ma túy đó không phải của tôi, tại sao ông không điều tra? Giọng cô run rẩy, lời khai của cô không có bằng chứng, ma túy đã ở trong người cô Bell, chúng ta không thể quay ngược thời gian. Anh Tắc nhờ tôi nói với cô rằng anh ấy sẽ làm hết sức để giúp cô thoát khỏi chuyện này sớm nhất. Nếu cô nhận tội và hợp tác, tòa có thể giảm án. Trong trường hợp đó, anh Tắc và tôi sẽ ở đây giúp cô. Hãy tin tôi. Bữa sáng lúc 6 giờ, trưa 11, tối 3 giờ chiều. Trễ 10 phút thôi là bếp đóng cửa. Mày chỉ có 10 phút để tắm mỗi tối. Đừng có đi đừng leo nghêu như đang ở nhà. Ở đây, mày phải làm theo quy tắc, nghe lời quản giáo và tránh gây chuyện, trừ khi mày muốn bị tống vào khu biệt giam. Khi bước theo một quản giáo về phòng giam, Lalita mang theo một chiếc chăn dày nặng mùi, một chiếc gối nhỏ cứng đơ và một túi nhựa đựng đồ dùng cá nhân. Sau khi bị sàng lọc và thẩm vấn, cô được xem một video giáo dục về tác hại ma túy. Nó có lẽ hữu ích cho học sinh tiểu học, chứ không phải cho một tù nhân sắp bước vào trại giam. Lalita ôm chặt cánh tay khi bước qua cánh cửa cong dẫn vào hành lang hẹp. Cô chưa thấy tù nhân nào, nhưng chẳng mấy chốc đã nghe thấy tiếng nói vọng ra. Những cánh cửa sắt khổng lồ ngăn cách tự do, nhưng ít nhất vẫn có khe hở cho ánh sáng lọt qua. Vài phụ nữ rướn cổ nhìn cô tù nhân mới. Mỗi phòng giam 2 người, ăn, tắm, hoạt động đều có giờ quy định, sau đó là điểm danh, đừng có để bị trễ, rõ chưa? Vâng, Lalita đáp, dù không nhút nhát, việc trở thành tâm điểm chú ý với bao ánh mắt dò xét khiến cô bứt rứt. Thành thật mà nói, Lalita chưa sẵn sàng, nhưng cô không còn lựa chọn,
và chẳng ai có thể giúp cô lúc này. Cô cố nghĩ rằng mình sẽ phải thích nghi, dù nó khác xa việc chuyển trường hay nhà mới, nơi bạn bè chào đón bằng vòng tay rộng mở. Từ khi bước chân vào tù, Lalita chỉ mong tìm được một người bạn cùng phòng có thể chung sống được, miễn đừng là kẻ bạo lực là đủ. Vì thế, cô thấy nhẹ nhõm phần nào khi biết khu vực này dành cho tù nhân thông thường, không phải loại nguy hiểm. Đừng nhìn người khác, phòng giam của mày đây, vào đi. Bữa trưa lúc 11 giờ, cán bộ đưa ra chỉ dẫn cuối cùng trước khi mở khóa. Tiếng kéo kẹt của cửa sắt xì xét vang lên. Lalita hít một hơi sâu, như thể không còn không khí cho cô thở ở phía bên kia. Cơ thể mảnh mai bước qua ngưỡng cửa, và điều đầu tiên cô thấy là một chiếc giường tầng, nơi một cô gái trẻ đã chiếm giường dưới. Người kia dường như biết mình có bạn cùng phòng mới. Chào, tôi là Keo. Cô tự giới thiệu bằng giọng vui vẻ, hoàn toàn khác với những người Lalita từng gặp từ lúc bị bắt. Kêu nhỏ con, chắc chưa đến 1m60, gương mặt non trẻ như học sinh, trông không giống kiểu người nên xuất hiện ở nơi này. Lalita, vẫn lạ lắm, liếc nhìn cửa. Sau lưng cô, cánh cửa sắt đóng sầm lại, rồi tiếng ổ khóa xoay vang lên khô khốc. Trước khi Lalita kịp mở miệng giới thiệu, Keo đã bước tới, nhanh nhẹn chìa tay ra. Lại đây, tôi giúp, nếu cậu không dọn giường nhanh, họ sẽ gọi ăn trưa sớm đấy. Ồ, vâng, cảm ơn, Lalita đáp giọng rụt rè. Cô đảo mắt nhìn quanh căn phòng mới, ngoài chiếc giường tầng, chỉ có một bàn nhỏ với một chiếc ghế nhựa, một cái quạt san, vài móc treo quần áo và một ngăn kéo nhựa đá cũ kỹ. Gần bàn là một ông cửa sổ nhỏ gắn song sắt, đủ để không khí lưu thông, dù nó quá cao để có thể nhìn ra ngoài. Đây là ngày đầu tiên của cậu à? Tội gì vậy? Keo, cô gái thấp bé hơn, hỏi trong lúc giúp Lalita đặt chăn lên giường tầng trên. Thấy bạn cùng phòng mới còn lúng túng, Keo mỉm cười thật tươi, giọng nhẹ tênh như thể đang trò chuyện trong quán cà phê. Cứ nói đi, không sao đâu. Ở đây ai cũng như ai, đều bình đẳng cả. Ví dụ như tôi này, tôi bị bắt vì tội giết người, chặt xác rồi xả xuống bồn cầu. Cái gì? Lalita thốt lên, mắt trợn tròn, suýt đánh rơi cái gối đang ôm. Cô cười phá lên khi thấy vẻ mặt sửng sốt của tôi rồi nhanh chóng phủ nhận. Đùa thôi, tôi từng là diễn viên phim truyền hình, nhưng sau đó có người mời tôi đầu tư vào một trang web cờ bạc trực tuyến. Tiền lời tốt nên tôi rủ thêm vài người khác tham gia, ai lại từ chối chứ? Nghe có vẻ là cơ hội ngon lành, nhưng khi cảnh sát vào cuộc, họ không truy bắt những con cá lớn đâu. Thay vào đó, họ nhắm vào những người như chúng tôi, có chút tiếng tăm nhưng không đủ mạnh để tránh bị bắt. Cách đó giúp cảnh sát có thành tích và tiêu đề báo chí. Kêu nhún vai, như chấp nhận sự bất công trong hệ thống pháp luật. Với nhiều người, chỉ cần có quyền lực và kẽ hở, họ vẫn có thể tiếp tục sống tự do. Còn tôi thì nhận tội và hợp tác, nên tòa chỉ tuyên án 2 năm rưỡi. Nếu cư xử tốt, tôi còn có thể được tha sớm nữa. Ngoài sự tử tế, điều Lalita nhận ra ở Keo chính là ánh nhìn lạc quan, dù cuộc sống nơi đây chẳng dễ dàng chút nào. Lalita thầm thừa nhận, trong một nơi như thế này, thật khó để tìm được chút ánh sáng tích cực, nhưng cô đã làm được điều đó. Tôi tên là Bell, tôi ở đây vì tàng trữ ma túy, Lalita nhẹ nhàng nói. Thật sao? Nghiêm túc đấy à? Đôi mắt Keo mở to, thể hiện sự ngạc nhiên còn hơn cả chuyện giết người chặt xác. Đúng vậy, nhưng ma túy không phải của tôi bị gài, không rõ là ai. Bạn trai tôi đã thuê luật sư, nhưng ông ta bảo bằng chứng quá chắc chắn. Nếu chống án, tôi sẽ thua. Vì vậy, tôi đành chấp nhận ở đây. Từ cảnh sát đến quản giáo, chẳng ai thực sự lắng nghe câu chuyện của cô. Nhưng lần này, có người chịu nghe cô bằng cả trái tim rộng mở. Kêu nhìn cô bằng ánh mắt dịu dàng, chân thành và đồng cảm. Thật bất công. Tại sao cậu lại gặp xui xẻo đến vậy? Lalita bắt đầu nghĩ mình thật may mắn khi tìm được một người bạn cùng phòng cùng tuổi, giữa một nơi đáng xấu hổ như thế này. Mọi người rời phòng giam, đi bộ qua sân đến nhà ăn bên kia. Ánh nắng chói chang rọi xuống bãi cỏ khô cằn. Hai bạn cùng phòng đi sát bên nhau dưới bóng râm. Lalita, hay Bell, như cô cho phép cô gọi, hít một hơi thật sâu, ngắm nhìn khung cảnh xung quanh, tận hưởng chút không khí trong lành. Thấy tòa nhà nhỏ trông giống bãi đậu xe kia không? Keo chỉ tay về phía một tòa nhà đối diện, nối liền với tòa chính nhưng bị mọi người tránh né. Các cửa sổ lẽ ra phải mở, nhưng lại đóng chặt, như thể cố giấu kín mọi ánh sáng bên trong. Đó là khu biệt giam, nơi họ nhốt những người đánh nhau hoặc tấn công quản giáo. Tuần trước có người bị gửi vào đó, chỉ 3 ngày sau đã gần như phát điên, cô thì thầm, như sợ ai đó nghe thấy. Bell gật đầu trong im lặng, ngay cả phòng giam thường đã ngột ngạt, vậy mà còn có cả phòng biệt giam, tối tăm, không biết ngày đêm, chắc chắn sẽ khiến bất kỳ ai cũng có thể mất trí. Chưa kịp chuyển sự chú ý, Bell bắt gặp một tù nhân đi qua bãi cỏ, hướng về phía một vườn rau, những hố đất được bao quanh bằng gạch, trên đó là những mầm cây xanh mơn mởn. Bell nhìn quanh, tưởng quản giáo sẽ gọi tù nhân đó lại, nhưng không, mọi người dường như không bận tâm. Bell suýt dừng lại, muốn quan sát kỹ hơn. Tù nhân cúi xuống vườn, làm điều gì đó mà cô không nhìn rõ. Ngay lúc đó, Keo vỗ vai cô, nhắc họ đừng lạc nhóm. Nhà ăn tù ngột ngạt dưới ánh nắng trưa gay gắt. Phần lớn các quạt trần đều quẩy yếu ớt, hằn lên dấu vết thời gian. Bell vừa chuẩn bị lấy một khay inox giống như hồi đi học, thì bỗng nhiên Keo hoảng hốt kéo cô lại. Tôi quên lấy nước tương với sốt mayon rồi. Ôi không, hôm nay có trứng kìa. Keo thốt lên giọng lo lắng. Bell không hiểu tại sao chuyện đó lại quan trọng đến vậy, nhưng thấy Keo hối hả, cô chỉ kịp nói, giữ chỗ cho tôi với nhé, bất cứ chỗ nào trống cũng được, tôi sẽ quay lại ngay.
Keo nhanh chóng chen ngược dòng người, còn Bell nhìn theo cho đến khi cô khuất dạng. Khi Keo dừng lại trước người nấu ăn với khuôn mặt nghiêm nghị, Bell nhận ra cô ấy cũng mặc đồng phục tù nhân, nhưng mang thêm tạp dề và mũ trắng. Cô hiểu rằng trong tù, một số vị trí như thế này được giao cho tù nhân tình nguyện đảm nhận. Đưa khai, có muốn cơm không? Bell không mong đợi sự tử tế, nhưng nghe những lời thô lỗ như vậy không dễ chịu. Cô hiểu tại sao Keo cần nước tương, chúng cần để nêm nếm thêm. Khi nhận bữa ăn đầu tiên, Bell chỉ được trao một bát súp rau loãng như nước luộc bắp cải, không có đậu phụ, không chút thịt, chỉ một quả trứng luộc nhỏ nằm lặng lẽ trong bát. Cô biết mình không thể hy vọng một bữa ăn đủ chất và lành mạnh, mục tiêu duy nhất chỉ là để no bụng. Bell quay sang nhìn người nấu ăn. Chỉ có vậy thôi sao? Cô thốt lên giọng ngập ngừng. Người nấu ăn quay lại, nét mặt cứng đờ, không một chút kiên nhẫn. Mày muốn gì? Một bữa tiệc à? Mày muốn tao gọi pizza cho mày không? Đi đi, còn có người khác đang chờ. Vá nồi gần như bị ném thẳng vào Bell, kèm theo những tiếng cười nhạo báng và ánh mắt khinh bỉ của những tù nhân đứng gần đó. Bell mím môi, cúi đầu, cố gắng không để bị cuốn vào bầu không khí ngột ngạt ấy. Cô nhìn quanh tìm một chỗ trống, không khí như đóng băng khi cô vừa bước qua từng bàn ăn. Mọi người đều liếc nhìn cô, rồi nhanh chóng đặt tay lên ghế trống như ngầm bảo không muốn chia sẻ không gian với cô. Bell lặng lẽ đi vòng quanh, cuối cùng tìm được một bàn trống, ngồi xuống trong hy vọng Keo sẽ sớm quay lại. Chưa kịp ăn, đột nhiên một người đặt khay xuống cạnh bên với tiếng rầm lớn khiến súp bắn tung tóe. Bell quay lại thì thấy một người khác đã ngồi đối diện cô. Rõ ràng, đó không phải Keo. Bell nhìn người phụ nữ mới ngồi xuống, những nếp nhăn sâu quanh mắt, những đốm đen trên da cho thấy cô ta lớn tuổi hơn nhiều. Một điều chắc chắn, cô ta không phải là người bạn dễ gần. Ngày đầu tiên, mày không được ngồi ở bàn, mày phải ngồi dưới sàn trước bếp, không ai nói cho mày biết sao. Giọng cô ta tràn đầy quyền uy, dù khuôn mặt không hề nghiêm nghị hay giễu cợt. Bell cảm thấy lo sợ, tay run run khuấy cơm, cố giữ bình tĩnh. Rồi, khay thức ăn của Bell bị xô đổ, súp đổ tung tóe lên sàn, thìa rơi xuống và trái tim cô như cũng rơi theo. Bell chỉ biết cầu mong Keo quay lại và giúp cô thoát khỏi cảnh này. Tao thấy mày đi với con Keo đó, nó đi đâu rồi? Người phụ nữ bên phải cười mỉa mai, liếc nhìn xung quanh. Mày coi chừng, đừng quá thân với con Keo đấy, nó lợi dụng người mới làm đấy. Có khi mày bị quấy rối mà không hay. Không phải nó là thích con gái sao? Mà con này không phải kiểu Ton đâu, nên Keo sẽ không thích đâu. Ôi, Ton trong tù hiếm lắm, miễn là nữ là nó theo đuổi hết. Nó còn tán tỉnh mày một thời gian, nhớ không? Vậy thì thôi, ngừng nói về Keo đi, để nó ăn yên ổn đi. Hai người kia bỗng im lặng, giọng nói của người phụ nữ tên Đao không hằn học, mà như một bà chủ cắt ngang cuộc họp, khiến tất cả im lặng. Thế nào, con chưa đứng dậy à? Ánh mắt Đao lạnh như băng, hướng về phía Bell. Bell mí môi đến mức đau nhói. Cô muốn chờ Keo, nhưng từ câu chuyện vừa rồi, Keo có thể không đủ sức đối phó ba người này. Bell hiểu mình đang bị một nhóm chị đại bắt nạt. Nó có nghe không? Bị điếc à? Cô gái bên phải cười khúc khích, rồi vỗ tay sát tai Bell khiến cô giật bắn mình. Vậy là nghe rồi, nhanh lên, không thì tụi tạo sẽ giúp một tay đấy nhé. Chưa kịp phản ứng, một trong những người phụ nữ túm chặt cánh tay Bell, kéo cô đứng dậy. Nhưng Bell giằng co, không chịu khuất phục. Nó không đi, chị Đao, cô cố gắng nói. Không có quy tắc nào bảo người mới phải ngồi đâu. Vậy ai cũng có thể ngồi bàn đúng không? Bell nói, không muốn gây chuyện nhưng cũng không chịu nhượng bộ. Lòng can đảm của cô nhỏ bé và lạc lõng giữa những ánh mắt dữ tợn. Ăn, Đao hét lớn. Cô kéo chuyển từ cánh tay sang tóc Bell, buộc cô ngước mặt lên trần nhà. Cô cố gắng giật ra những ngón tay siết chặt, nước mắt dâng lên vì đau. Nói chuyện cho tử tế. Xin lỗi chị Đao ngay. Buông ra. Xin lỗi bọn tao ngay. Quỳ xuống chân chị Đao. Một trong những thuộc hạ kéo tóc Bell mạnh hơn. Bell phải cúi gập người để giảm đau. Quản giáo có can thiệp không? Hay họ bỏ qua? Có ai sẽ giúp cô không? Keo sao vẫn chưa quay lại. Nước mắt làm mờ tầm nhìn của Bell. Mọi thứ dần mờ nhạt, chỉ còn nhìn dò ba người phụ nữ kia đang vây quanh cô. Nhưng rồi, một người khác xuất hiện, đặt khay lên bàn và bình thản ngồi xuống, như chẳng có chuyện gì xảy ra. Lực nắm trên tóc Bell dịu bớt. Cô nhận thấy ánh mắt bối rối của Đao. Thái độ của cô ta thay đổi ngay lập tức. Bell quay sang người mới. Cô ta chỉ lớn hơn Bell vài tuổi, chắc chắn không thuộc cùng thế hệ với Đao. Nhưng sự có mặt của cô ấy khiến ba người kia không thoải mái chút nào. Người mới bắt đầu ăn một cách bình thản, như không hề biết chuyện gì đang xảy ra quanh mình. Đôi mắt vô cảm chăm chú vào bát súp. Đi ngồi chỗ khác, cuối cùng Đao nói, giọng ra lệnh. Hai thuộc hạ của cô ta lầm lũi theo sau. Bell ngạc nhiên nhìn người phụ nữ đã khiến họ rút lui. Cô không chắc đó là hành động cố ý giúp đỡ hay chỉ tình cờ xảy ra. Dù sao, Bell vẫn muốn cảm ơn, nhưng có vẻ như cô nhìn quá lâu. Người phụ nữ ấy ngước lên, ánh mắt họ chạm nhau. Rồi, cô làm một điều khiến Bell tò mò hơn. Cô ấy chỉ vào khay thức ăn của Bell, nơi súp đã đổ loang vào của trứng luộc nghiêng ngả. Chỉ lòng đỏ thôi, cho tôi được không? Chỉ lòng đỏ thôi, tôi không ăn lòng trắng. Nhưng nếu cô không muốn cho, cũng không sao. Đừng quên nhấn theo dõi để đón chờ phần tiếp theo nhé.